Việc Triệu Lệ Dĩnh công khai mối quan hệ với Phùng Thiệu Phong đã làm thay đổi nhận thức của toàn bộ ngành giải trí. Triệu Lệ Dĩnh đạt đến đỉnh cao sự nghiệp ở tuổi 38, sau khi ly hôn, cô trở lại với tư cách một nữ diễn viên quyền lực. Bộ phim truyền hình mới của cô trở thành hit, hai thương hiệu lớn tranh giành để ký hợp đồng với cô, và cách nuôi dạy con cái hòa thuận với bạn trai cũ được ca ngợi là mẫu mực. Từ một vai phụ không mấy nổi bật đến một nữ thần quốc dân, cô chinh phục khán giả bằng sự chuyên nghiệp, tận tâm và tính cách ấm áp. Với cả các thương hiệu cao cấp và bình dân đều muốn làm người đại diện cho cô. Sự thành công, bền vững và huyền thoại này là điều chưa từng có trong ngành giải trí. Họ gặp nhau trên sân khấu, và chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh của họ đã nảy nở ngoài đời thực. Khi tin tức về đám cưới của họ được lan truyền, mạng internet xôn xao với sự phấn khích, mọi người đều bình luận, cuối cùng thì hai người này cũng đã đến với nhau. Cảm giác giống như một người bạn thân kết hôn vậy, một cảm giác vui sướng kỳ lạ. Ai mà ngờ được rằng sau khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, một làn sóng bàn tán khác lại nổi lên trên mạng, với một số người cho rằng sự nghiệp của cô chắc chắn sẽ xuống dốc trong vài năm tới. Thành thật mà nói, mọi người thực sự thích lo lắng về việc các nữ nghệ sĩ ly hôn. Hiện đã 38 tuổi, Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên đỉnh cao sự nghiệp. Hành trình của cô trong những năm qua không chỉ khiến Phùng Thiệu Phong phần nào kinh ngạc mà còn là chủ đề bàn tán sôi nổi trong giới giải trí. Không ngoa khi nói rằng Triệu Lệ Dĩnh luôn là tâm điểm của những lời đồn thổi trong những năm gần đây. Khi năm 2026 vừa mới bắt đầu, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là cái tên hot nhất trong làng giải trí. Sức hút của cô ấy là không thể phủ nhận. Mỗi lần xuất hiện trước công chúng, mọi người đều dõi theo cô ấy một cách chăm chú. Chỉ trong hơn 10 ngày, hai thương hiệu hàng đầu quốc gia liên tiếp tuyên bố đã mời cô làm người phát ngôn. Cùng với thành công vang dội của bộ phim truyền hình mới ra mắt, Triệu Lệ Dĩnh bỗng chốc trở thành tâm điểm chú ý của mọi người. Cô đã hoạt động trong ngành giải trí gần 20 năm, bắt đầu từ những vai diễn nhỏ nhất. Đôi khi, nhìn vào những thành tựu của cô, người ta thực sự phải thán phục. Không chỉ chồng cũ khiến cô bất ngờ, mà ngay cả những người đồng nghiệp cũng cảm nhận được sự quyết tâm phi thường của cô. Ngày 18 tháng 1, Givenchy Beauty chính thức thông báo trên trang mạng xã hội rằng Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành đại sứ toàn cầu cho mảng trang điểm và nước hoa của hãng. Đây không chỉ đơn thuần là một sự hợp tác mà còn là sự công nhận thêm về sức hút cá nhân của cô trong ngành công nghiệp mỹ phẩm cao cấp toàn cầu. Trong tuyên bố của mình, Givenchy đặc biệt nhấn mạnh rằng Triệu Lệ Dĩnh và thương hiệu là một sự kết hợp hoàn hảo, cả hai đều thích vượt qua giới hạn và không đặt ra bất kỳ điều cấm kỵ nào. Sự can đảm của Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn phù hợp với phong cách tiên phong nhất quán của Givenchy. Các giám đốc điều hành của thương hiệu cũng hết lời ca ngợi cô, nói rằng sự tự tin và tài năng của cô chính xác là những gì họ muốn thể hiện. 4 ngày sau, thương hiệu sữa Adopt Account cũng thông báo trực tuyến rằng Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành người phát ngôn mới của họ. Tin tức này đã gây ra cuộc thảo luận rộng rãi trong ngành. Sự hợp tác giữa hai bên không chỉ nhằm mục đích tạo tiếng vang, nó xuất phát từ triết lý tương đồng của họ. Cả hai đều có tinh thần trách nhiệm và tận tâm cao. Thương hiệu nhận nuôi một con bò đã hoạt động được 12 năm, xây dựng trang trại riêng và quản lý toàn bộ chuỗi cung ứng một cách tỉ mỉ. Trong 2 năm qua, doanh thu của thương hiệu đã tăng vọt. Việc theo đuổi sự ổn định lâu dài của thương hiệu này rất giống với hành trình từ xuất phát điểm khiêm tốn đến thành công của Triệu Lệ Dĩnh. Thương hiệu này cho biết họ ngưỡng mộ tính cách dễ gần và thân thiện của Triệu Lệ Dĩnh, đồng thời đánh giá cao sự tận tâm và khiêm nhường của cô. Họ tin rằng sự hợp tác này không chỉ vì danh tiếng, mà còn vì những thái độ và giá trị chung. Trong khi đó, bộ phim cổ trang, những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ của Triệu Lệ Dĩnh cũng đang được phát sóng. Điều này có nghĩa là độ nổi tiếng của cô ấy đã tăng vọt ngay khi bộ phim mới ra mắt. Đội ngũ sản xuất chính thức công bố ngày phát hành vào ngày 5 tháng 1 và phim được công chiếu đồng thời trên truyền hình và Tencent Video vào ngày 10. Bộ phim này cũng đánh dấu tác phẩm cuối cùng của Chu Doan Doan, thu hút sự chú ý đáng kể. Trong bộ phim này, Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên vào vai một cán bộ bình dân, bà thị trưởng Lý Khâu Phủ. Cô đã thể hiện một cách hoàn hảo sự kiên định và dịu dàng của nhân vật cùng với kỹ năng diễn xuất tinh tế, khiến bà thị trưởng trở nên gần gũi và dễ gần. Sau khi bộ phim này trở nên nổi tiếng, sự công nhận dành cho Triệu Lệ Dĩnh càng tăng cao. Cô không chỉ có thể đóng những nhân vật điềm tĩnh và mạnh mẽ thời xưa như Sinh Minh Lan trong Mệnh Đề Minh Lan, mà còn có thể vào vai những nữ chính đầy tham vọng thời hiện đại như Hư Ban Sia trong Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Từ vai diễn một thị trưởng tài giỏi trong Chuyện Lớn ở Thị Trấn Nhỏ, cô ấy có thể hóa thân vào những nhân vật hoàn toàn khác biệt. Tinh thần không ngừng vượt qua giới hạn bản thân này đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người trẻ. Một điều thú vị khác là cô ấy chỉ xuất hiện trong một cảnh quay ngắn ngủi 5 giây từ phía sau trong bộ phim truyền hình Sell Out, vậy mà cô ấy đã trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Vai diễn phản diện của cô ấy trong vai tiên Vương Mộng Vỡ cũng khơi gợi sự tò mò lớn. Cụm từ sức hút quốc gia có thể nghe hơi sáo rỗng, nhưng sự thật là bất cứ nơi nào cô ấy xuất hiện, mọi người đều vô thức quay lại xem.
Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn ngày 16 tháng 10 năm 2018 và ly thân trong hòa bình năm 2021. Lý do là lịch trình công việc bận rộn và không có thời gian dành cho nhau. Họ giải quyết tình huống một cách hòa thuận, không có bất kỳ tranh chấp công khai nào. Hiện tại, họ cùng nhau chăm sóc con cái, thay phiên nhau đưa đón con. 4 năm qua đã chứng kiến những thay đổi đáng kể. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thăng tiến vượt bậc. Cô ngừng nhận quá nhiều vai diễn và hiếm khi tham gia các chương trình giải trí tốn kém, thay vào đó tập trung trau dồi kỹ năng diễn xuất. Cô đã chuyển mình thành công từ một nữ diễn viên nổi tiếng thành một nghệ sĩ thực thụ. Năm 2023, bà trở thành phó chủ tịch của một tổ chức điện ảnh và truyền hình ở Hà Bắc. Bà tham dự các cuộc họp mà không trang điểm, trò chuyện với các đồng nghiệp cấp cao về tình hình hiện tại của ngành một cách hoàn toàn tự nhiên. Bà cũng âm thầm làm công tác từ thiện tại một trường tiểu học ở vùng núi, trò chuyện với các em nhỏ mà không thông báo cho giới truyền thông, thể hiện sự tận tâm chân thành của mình. Về sự nghiệp, cô đã giành được giải thưởng Fashion cho vai diễn trong phim Gió thổi nửa mùa hè và cũng nhận được giải Kim Kê trong ngành điện ảnh. Sau khi khẳng định được vị thế của mình cả trên truyền hình và điện ảnh, cô đã được giới chuyên môn công nhận là một nữ diễn viên thực thụ tài năng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có cách nuôi dạy con rất hòa thuận. Ai bận thì sẽ trông con cho người kia, họ thậm chí còn lập một nhóm chat nhỏ để cập nhật tình hình của con cho nhau. Nếu tôi ở vị trí của cô ấy, tôi thực sự sẽ rất ngưỡng mộ sự chu đáo và thấu hiểu của cô ấy trong việc nuôi dạy con, ngay cả giữa lịch trình làm việc bận rộn. Có lần, khi con họ đột nhiên bị sốt, Phùng Thiệu Phong là người đầu tiên đưa con đến bệnh viện. Chao Lia Hinh đến sau đó 10 phút mang theo sách tranh và nhẹ nhàng đọc truyện cho con nghe để dỗ dành. Sau khi điều trị xong, hai người thay phiên nhau đưa con về nhà. Cư dân mạng bình luận rằng sự phối hợp nuôi dạy con của họ thực sự mẫu mực. Triệu Lệ Dĩnh luôn rất bảo vệ quyền riêng tư của các con. Ví dụ, khi chương trình Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn phát sóng, cô đã chia sẻ trực tuyến một bản đồ quy hoạch thành phố do con mình vẽ, nhưng một số người lo ngại rằng điều đó sẽ tiết lộ thông tin của con cô. Vì vậy, cô đã lập tức xóa bài đăng. Là một người mẹ, cô ấy vừa tỉ mỉ vừa kiên quyết. Con tôi năm nay 6 tuổi, lớn lên rất ngoan ngoãn, được bao bọc bởi tình yêu thương của bố mẹ. Có lần, trong một hoạt động từ thiện của trường, cháu đã tình nguyện quyên góp món đồ chơi yêu thích của mình và thậm chí còn tự tay viết một tấm thiệp chúc mừng. Cô giáo của cháu kể lại chuyện đó cho Triệu Lệ Dĩnh nghe và cô ấy đã vô cùng cảm động. Nếu con tôi tốt bụng như vậy, tôi cũng sẽ cảm thấy ấm lòng lắm. Khi cư dân mạng biết được những điều nhỏ nhặt này, họ càng cảm nhận rõ hơn sự tận tâm của Triệu Lệ Dĩnh đối với việc giáo dục con cái. Thực tế, khi cô ấy gác lại hình ảnh ngôi sao và lặng lẽ trở thành một người mẹ dịu dàng, mọi người càng yêu mến cô ấy hơn vì sự chân thật trong cuộc sống. Sự nổi tiếng vượt bậc của Triệu Lệ Dĩnh được cho là nhờ vào sự tận tâm với nghề và ý chí kiên trì của cô đã nỗ lực vươn lên từ những vai phụ nhỏ đến vai nữ chính, không dựa vào sự nổi tiếng quá mức, dần dần thu hút người hâm mộ thông qua tài năng và danh tiếng của mình. Cô đã chinh phục khán giả ở mọi lứa tuổi và tầng lớp, từ thành thị đến nông thôn. Thái độ giản dị này đã biến cô ấy thành một người nổi tiếng thầm lặng trong ngành. Đôi khi, cô ấy thậm chí còn từ chối tất cả các buổi dạ tiệc để ở nhà với các con, nhưng sự nổi tiếng của cô ấy vẫn không hề giảm sút. Thái độ kiên định và luôn nỗ lực vươn lên này là điều mà người khác thực sự không thể bắt chước. Givenchy và Adobe A Cao cùng nhau công bố cô là đại sứ thương hiệu của họ. Chẳng phải chính xác là vì họ đánh giá cao cô ấy sao? Givenchy là thương hiệu cao cấp, còn Adobe A Cao hướng đến số đông. Việc cả hai thương hiệu đều dành sự yêu thích công khai cho cô ấy cho thấy mạng lưới người đại diện của cô ấy thực sự rộng lớn và sâu sắc. Cô ấy để cho tác phẩm của mình tự nói lên tất cả và tạo dựng tên tuổi thông qua truyền miệng. Kiểu phát triển ổn định này rất hiếm, không chỉ trong số những người thành công như Feng Sao Feng, mà ngay cả khi bạn tìm kiếm trong toàn bộ ngành giải trí, bạn cũng khó có thể tìm thấy một người nào khác như cô ấy. Cô ấy đã trở thành hình mẫu cho nhiều người. Đôi khi tôi nghĩ rằng sự chuyên nghiệp, tận tâm và ấm áp trong cuộc sống có lẽ là nguồn tự tin lớn nhất của cô ấy. Tóm tắt hoạt động của các nhân vật trong ngành giải trí, báo cáo thường niên về hợp tác thương hiệu và nội dung truyền thông xã hội công khai. Điểm chung giữa họ ngày càng rõ ràng, đó là việc bảo vệ con cái. Cho dù đó là lời van xin của Triệu Lệ Dĩnh với giới truyền thông hãy tránh xa trẻ vị thành niên, hay việc Phùng Thiệu Phong cúi xuống làm ghế người, hành động và thái độ của họ đều truyền tải một thông điệp, trọng tâm cuộc sống của họ đã âm thầm chuyển sang gia đình. Trừ khi bị vượt qua giới hạn, họ không dễ dàng lên tiếng về những vấn đề riêng tư, nhưng khi liên quan đến con cái, họ không ngần ngại phản hồi một cách trực tiếp nhất. Điều này không liên quan đến tình trạng hôn nhân của họ, mà là sự phát triển tự nhiên trong vai trò và bản sắc của họ. Sự thay đổi này thường bị công chúng bỏ qua. Tin tức giải trí thường tập trung vào những sự kiện dễ thấy như scandal, thông báo chính thức và chia tay, bỏ quên cách họ âm thầm chuyển sang vai trò mới sau khi ly hôn.
Hầu hết mọi người cho rằng người nổi tiếng hoặc sẽ chìm vào quên lãng hoặc liên tục tạo ồn ào để duy trì sự chú ý sau khi ly hôn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chọn con đường thứ ba, tập trung vào công việc và chất lượng cuộc sống. Thậm chí có thể nói rằng họ đã phát triển một sự hiểu biết ngầm trong suốt 4 năm qua, duy trì nhịp độ tương tự trong các lĩnh vực khác nhau để tránh cuộc sống của họ bị khai thác quá mức. Lối sống này bất ngờ dẫn đến sự giao thoa trong sự nghiệp của họ. Mặc dù không còn đóng phim cùng nhau, cả hai đều đạt được sự trưởng thành trong lĩnh vực của mình. Những bước đột phá trong vai diễn của họ, đến lượt mình, đã thay đổi kỳ vọng của công chúng về họ. Khán giả không chỉ nhớ đến họ như một cặp đôi mà bắt đầu công nhận khả năng diễn xuất cá nhân của họ. Điều này chứng tỏ rằng trong ngành giải trí, thường bị chi phối bởi những xung đột tình cảm, sự bền vững trong sự nghiệp cũng có thể đóng vai trò như một sợi dây liên kết câu chuyện. Ngược lại, nếu không có sự tự chủ này, câu chuyện của họ có lẽ đã bị chôn vùi từ lâu bởi những vụ bê bối. Phản ứng kiên quyết của Triệu Lệ Dĩnh và sự im lặng của Phùng Thiệu Phong đều thể hiện sự chuyển hướng khỏi việc bị công chúng soi mói quá mức về đời tư. Ngay cả khi truyền thông vẫn theo dõi, họ vẫn có thể xây dựng những mối quan hệ công chúng mới thông qua công việc và cuộc sống gia đình. Đây không phải là sự bảo vệ tuyệt đối quyền riêng tư, mà là một lựa chọn chủ động chỉ cho thế giới bên ngoài thấy những khía cạnh có ý nghĩa. Khi nhắc đến cặp đôi này một lần nữa, chúng ta không cần phải sa đà vào những câu hỏi nhanh chóng, hời hợt như ai đã ở bên ai. Bất kể liệu con đường của họ có giao nhau trong tương lai hay không, họ đã đủ kiên nhẫn và định hướng để biến sự kết thúc của cuộc hôn nhân thành một dấu chấm hết trong cuộc đời mình. Sau khi câu chuyện tình yêu của họ kết thúc, điều còn lại là sự tiếp nối của những câu chuyện cá nhân. Trong phần bình luận, bạn có thể thấy sự hoài niệm từ một số người và sự ngưỡng mộ đối với sự chuyển biến của họ từ những người khác. Nhưng điều thực sự chạm đến trái tim mọi người là khả năng duy trì nhịp điệu riêng của mình trong một thế giới phức tạp.